Cho nên là we will have a short time together, praising God, prayer, and you will have a learning experience with Dr. Roderick about the Muslim faith, and then we will begin our worship service after that. So after this morning prayer, all the children will follow your leader down to the room, the next level. Dr. Roderick's wife, Mrs. Gretchen, she will lead your class this morning, okay? So you will rise and sing our favorite hymn, right? What number is that? 187. Yeah, mau đến theo Giêsu. Tôi định gửi cho tất cả quý vị cái bài ca đó qua email, nhưng mà sáng hôm nay nó không có work, cho nên là cho quý vị mở ra điện thoại, chúng ta hát chung với nhau qua điện thoại cũng được. Chúng ta hát giọng nào cũng hay hết, bà cũng cần sáng hôm nay, ok? Cho nên là chúng ta cùng hát chung với nhau. 2, 3. Mau đến Giêsu sao trên ngày hoài, kia là tiếng Thánh Chúa luôn luôn bên Ngài. Giêsu được truyền cùng ta chứng ông này, dịu dàng gọi con đến đây. Giêsu đã cứu chúng ta vui mừng thay, nay ta nhóm hát theo ca một bài, vì Chúa trở lại bọn ta nhóm quanh Ngài, cùng Giêsu sung sướng thay. Xưa Chúa ta truyền từng năm cho nhi đồng, đây mọi người đến khá theo vui một lòng. Tình Chúa này là phần chính tuyến lâu dài, đừng có kẹt ngay hứa hoài. Giêsu đã cứu chúng ta vui mừng thay, nay ta nhớ mong theo ca một bài, vì Chúa trở lại bọn ta nhóm quanh Ngài, cùng Giêsu sung sướng hoài. Nên nhớ luôn rằng Ngài thương hết thân mình, mang lên trên Chúa chúng ta vui thân thành. Ta ca nghe lời Ngài thân vẫn nuôi con, này là cái thao các con. Giêsu đã cứu chúng ta vui mừng thay, nay ta nhóm hát theo ca một bài, vì Chúa trở lại bọn ta nhóm quanh Ngài, cùng Giêsu sung sướng hoài. God is good. All the time. All the time. God is good. Let's pray. Xin chúng ta cùng cầu nguyện. Chúng ta cầu nguyện tạ ơn Chúa đã gìn giữ chúng ta ngày thứ 6 và ngày thứ 7 trên đường lái xe tới đây. We give God thanks for His traveling mercy for us for Friday and Saturday. We praise Him for the beautiful weather today. Cảm ơn Chúa một ngày tốt trời mà Chúa cho chúng ta. Chúng ta cảm ơn Chúa, người bên trái bên phải, phía trước phía sau mà Chúa đưa tới để chúng ta cùng có một cuối tuần vui vẻ với nhau. We're thanking God for the person in front, behind, besides us, that God has brought here today so that we would have a good weekend together. Mời mục sư Hiếu dâng lời cầu nguyện. Kính lạy Đức Chúa Trời toàn năng là Cha nhân từ thương xót của chúng con, thưa chúng con cảm ơn Chúa cho một tuần lễ cuối tuần chúng con được họp tại đây để chúng con trong sự thông công với trong tình anh chị em chúng con ở trong Chúa. Sau những ngày chúng con bận rộn trong công việc làm, Chúa cho chúng con đến đây trong những con cái của Chúa đã đến trong ngày thứ 6 cũng như ngày thứ 7. Chúa cho chúng con đến đây được sự bình an, chúng con tạ ơn Ngài. Chúa cho chúng con từ những phương trời khác nhau, nhưng mà Chúa đã mang chúng con lại trong tình anh em ở trong Chúa, ở trong đại gia đình của hội thánh của Ngài. Chúng con tạ ơn Chúa vì Chúa cho chúng con được làm con cái của Ngài, để chúng con có dịp được đứng chung với những anh chị em chúng con trong căn phòng này để chúng con thờ phượng Chúa sáng hôm nay. Xin Chúa Ngài ở cùng diễn giả chúng con sáng hôm nay để cho ông được ơn để chia sẻ lời của Ngài cho chúng con.
chúng con nhận lãnh được phước hạnh của Chúa, lời của Ngài để chúng con áp dụng trong một tuần mới mà Chúa cho chúng con. Chúng con tạ ơn Chúa ngày hôm nay. Chúng con cầu nguyện trong danh thánh Chúa Giêsu Christ. Amen. Chúng ta bắt tay với người bên trái bên phải của mình trong cái câu cái gì đó. Go ahead, bring the neighbors as the children leaving. Okay. Em đi cái này ra bên ngoài. Okay. Sáng hôm nay chúng ta cảm ơn Chúa cho chúng ta có một sư tiến sĩ Fred Roderick đã học được Chúa hơn 20 năm tại vùng Á Châu. Và ông ta về hưu tại Mỹ, cho nên là giáo hội Baptist Nam Phương trong khu vực của chúng ta là Piedmont Baptist Association mời ông ta về để làm giám đốc, và ông ta mới bắt đầu chức vụ. You just started 2 months ago or 3 months ago? 4 and a half now. 4 tháng rưỡi vừa qua, cho nên là chúng ta rất là vui. Ông ta cũng có tấm lòng rất là gần gũi với người Á Châu của chúng ta, cho nên là và ông ta nói khi ông ta học được Chúa 20 năm ở Southeast Asia là vùng Á Châu, thì đa số các nước Á Châu ông đều có mặt, nhưng mà đất nước Việt Nam thì ông chưa có mặt, chưa tới. Nhưng mà cảm ơn Chúa, kể từ khi tới vùng North Carolina này thì ông được gần gũi với hội thánh Việt Nam và người Việt của chúng ta. I say in Southeast Asia you've been to most of the country except the chosen one, Vietnam. So you are here, and God brought you to the Vietnamese churches as well as the Vietnamese people in the triad. Chúng ta cho ông tràng phát tay qua cho. Now Vietnam is on the top of my list of countries to visit. Bây giờ đất nước Việt Nam là đất nước đầu tiên mà tôi muốn tới thăm khi có dịp. I already know I like the coffee. Tôi biết là tôi sẽ thích uống cà phê And cháo. và ăn cháo. As Paul told you, we are new here in North Carolina. Như mục sư Tài có nói, chúng tôi mới trong tiểu bang này. Pastor Paul is actually my boss. Sư Tài là người góp ý với tôi trong lĩnh vực làm việc. My first day on the job was preaching at the Vietnamese Baptist Church in. I told him the name is High Point, but it's really Jamestown, right? Đó là ngày đầu tiên tôi đến đây thì được hội thánh Việt Nam mời tới High Point, nhưng mà thật sự thì địa điểm mới của hội thánh Việt Nam là thành phố Jamestown. Does anybody remember when Gretchen and I came to your church? Quý vị còn nhớ hai vợ chồng tôi tới họ thăm hội thánh quý vị ngày đầu tiên là lúc nào không? If you're saying yes, you remember I gave you homework. Quý vị nhớ khi tôi tới giảng tôi có mời quý vị suy nghĩ và làm bài. We talked about finding a neighborhood and sharing the gospel in that neighborhood. Did anybody do that? Quý vị có còn nhớ là khi tôi tới chia sẻ thì mời gọi con cái Chúa làm quen với cộng đồng của mình và mời họ tham dự những chương trình mình có thể mời. I just promised I would ask, so I thought I'd better keep my promise. Tại vì lúc tôi tới tôi nói là tôi sẽ hỏi khi tôi trở lại, và sáng hôm nay tôi muốn làm điều đó. So this morning we're going to talk a little bit about Islam. Sáng hôm nay tôi muốn giới thiệu cho quý vị một phần về Hồi giáo. It's a very big religion with a lot to say. Cái tôn giáo rất là lớn và có nhiều điều chúng ta có thể học hỏi từ tôn giáo này. But I'm just going to give a few ideas for us to think about to get started. Nhưng sáng hôm nay tôi muốn mời gọi quý vị suy nghĩ vài điều về tôn giáo này để giúp cho chúng ta suy nghĩ. As Pastor Paul told you, my wife and I spent almost 20 years in South and Southeast Asia. Như một sư Tài đã nói, chúng tôi đã sống gần 20 năm trên miền Á Châu. Much of that time was spent working with Muslims, introducing them to Christ and starting churches. Và trong 20 năm đó thì chúng tôi gần gũi với người Hồi giáo rất là nhiều, và chúng tôi được dịp chia sẻ lời Chúa với họ. So I'm just going to teach a few things and maybe whet your appetite, and then you'll want to learn more. Sáng hôm nay tôi muốn mời gọi quý vị suy nghĩ và ao ước cái sự suy nghĩ này sẽ khuyến khích quý vị trong sự học hỏi nhiều hơn, và quý vị có thể tìm hiểu trong thời giờ cá nhân của mình. The fastest growing religion in Guilford County is actually not Islam.
cái tôn giáo hay là cái đạo mà phát triển nhiều nhất ở trong quận của chúng ta thật sự không phải là Hồi giáo, It's nothing. là tôn giáo không có mang tên gì hết. If you ask someone, what is your religion? Over half the people who live around us would say, I don't have a religion. Và hơn 50% của những người sống trong quận Guilford County, nếu quý vị hỏi tôn giáo của anh là gì thì họ nói rằng tôi không có biết tôn giáo tôi là gì, hay là tôi không có tin gì hết. But the second fastest growing religion in Guilford County is Islam. Và cái tôn giáo mà phát triển lẻ nhất, đứng hạng nhì, đó là Hồi giáo. So it would be good for us to know how we can share the gospel with these people who are moving into our neighborhoods. Cho nên chúng ta cần phải học biết, tại vì những người này bước vào trong cộng đồng của chúng ta. Buổi này chút xíu. So the first thing I want to teach you is 3 letters. Điều đầu tiên tôi muốn chia sẻ cho quý vị đó là 3 chữ cái. You don't have to learn how to write this or anything, but this is 3 Arabic letters. Và đây là 3 chữ Ả Rập, là chữ S, L, and M. chữ S, chữ L, chữ M. They write this way instead of this way. Họ đọc từ phải qua trái thay vì chúng ta đọc từ trái qua phải. So this is a root word in the Arabic language. Và đó là cái chữ gốc trong cái tiếng Ả Rập. So you see the SLM is in 3 words: Salam, Islam, and Muslim. Và 3 cái chữ cái tượng trưng cho là Salam, Islam và Muslim, có nghĩa Salam là bình an, Islam là Hồi giáo. So all 3 of these words are very closely related. 3 chữ này rất là gần gũi với nhau trong ý nghĩa. Salam is very similar if you've studied any of the Old Testament, the concept of shalom. Cái chữ này thì mang cái hình ảnh cũng gần với cựu ước của chúng ta. Khi chúng ta đọc cái chữ Salam này thì giống như cái chữ Shalom, bình an mà chúng ta được biết trong tiếng của Kinh Thánh của chúng ta có. So are you familiar with the word shalom? Thì quý vị có nghe cái chữ Shalom hôm qua rồi phải không? Shalom means peace, Shalom có nghĩa là bình an. but it also means the relationships are all good. Và nó cũng có ý nghĩa là cái mối liên hệ với nhau, có sự mật thiết và gần gũi, Complete health, và có sự trọn vẹn ở trong đó. a good relationship within the community. Và nói về ý nghĩa trong cái sự cộng đồng thì là cái sự liên hệ mật thiết, nó gần gũi và không có cái sự tranh cãi trong đó. So salam and shalom both mean the same thing. Và cái trong tiếng cựu ước của chúng ta là Shalom, hay là tiếng Ả Rập là Salam, thì nó có mang cái ý nghĩa là bình an giống nhau. So just like 2 Jewish people greeting each other would say shalom, Giống như người Do Thái khi họ gặp nhau thì cái từ ngữ đầu tiên mà họ nói là Shalom, có nghĩa là chào trong sự bình an. when 2 Muslims greet each other, they will also say salam. Và khi 2 người Hồi giáo gặp nhau và họ chào nhau thì họ cũng dùng cái ý nghĩa này, Shalom, có nghĩa là bình an. Or longer, they would say assalamu alaikum, which means peace to you. Hoặc nếu họ nói dài hơn thì là cái câu đó ông ta mới vừa nói có ý nghĩa là sự bình an tới cho anh, cho bạn. So what the goal for Islam is for everyone to be in that peaceful relationship with each other and with God. Và cái điều mà người Hồi giáo họ ao ước đó là khi họ nói câu này thì mang cái sự bình an giữa con người với con người và giữa Thượng Đế với lại con người. And Islam is the way of submission, because the way we find peace with God is to obey Him. Và cái chữ thứ nhì là chữ Islam, có nghĩa là có cái ý nghĩa là đầu phục hay là vâng lời. Vì cái họ dạy đó là muốn được cái sự bình an thì phải vâng lời Thượng Đế. And a Muslim is a person who submits to God in order to find that peace. Và Muslim là cái danh từ cho một người đi theo đạo Hồi giáo với ý nghĩa là họ phải vâng phục Chúa thì họ mới đạt được cái sự bình an. So all 3 of these words are just a good way to start to understand about Islam. It means to find peace with God through submission. Và 3 cái chữ này muốn nói cho tôi và quý vị là một người Hồi giáo thì họ nghĩ rằng khi họ đi với Chúa thì họ phải vâng phục Thượng Đế thì họ mới có được cái sự bình an.
And there are two different ways to find that submission. Và có hai cái nhà tư tưởng khi dạy về cái sự vâng phục hay là For cầu the, phục của Chúa như thế nào. for the average Muslim, we find that submission through a loving relationship with God. Và đối với một người Hồi giáo, một tín đồ thường thì họ suy nghĩ đó là làm sao để họ có thể gần gũi với Chúa để rồi được, hay là Thượng Đế, để rồi ông trời hay là Thượng Đế có thể giúp cho họ tìm được cái sự bình an. But there is also, if you've ever turned on the news or read a newspaper, there's about 10% of Muslims who say we find that submission through force. Và có một cái tư tưởng đó là có 10% của số người Hồi giáo thì họ nói rằng muốn được cái sự bình an thì phải bắt người khác giống như mình. So we're familiar with the bombings and the attacks and the oppression that is done in the name of Islam. Và 10% số người đó thì họ dùng những thủ đoạn như là bắt cóc, giết người hay là thủ tiêu cho được cái ý định mà họ muốn để rồi họ đạt được cái sự bình an trên thế giới này. But most of the people that you will meet who are Muslims, the people who are moving into High Point, the people who are moving into Greensboro, they have a different way of finding that submission, not through war, but through obedience. Một số người mà chúng ta thấy định cư tại Mỹ này thì cái sự suy nghĩ của họ là muốn có được sự bình an thì họ vâng phục Thượng Đế hay là ông trời, chứ họ không muốn dùng chiến tranh để mà có được sự bình an hay là bắt người khác phải theo cái tôn giáo của mình. So there are 5 things that Muslims are supposed to do to submit to God to find that peace. Và tôn giáo Hồi giáo thì dạy là có 5 điều họ phải làm nếu mà họ muốn có được cái sự bình an. So if you'll stand up, I'll teach those 5 things to you. Nếu được quý vị đứng lên, tôi sẽ dạy cho quý vị 5 điều mà họ tin. Mouth, Miệng, mouth, miệng, knees, đầu gối, so mouth, miệng, knees, đầu gối, stomach, bụng, mouth, miệng, knees, đầu gối, stomach, bụng, hands, tay, feet. chân, So mouth, miệng, knees, đầu gối, stomach, hands, tay. and feet. Okay, you can sit down. Quý vị có thể ngồi. Okay, so the first of the 5 things that a Muslim is supposed to do is the mouth. They are to confess there is no God but God. Và cái điều đầu tiên đó là họ phải tuyên xưng hay nói ra cái niềm tin của mình là không có Thượng Đế nào ngoài Thượng Đế của họ là Allah. They believe that God's language is Arabic, so everything they do is in Arabic. Và họ nghĩ rằng Thượng Đế nói tiếng Ả Rập, cho nên là tất cả những cái điều gì họ làm phải trong ngôn ngữ đó. So like our Bible is written in Hebrew and Greek, but we can read it in Vietnamese, we can read it in English, we can read it in any language. Trong quyển Kinh Thánh của tôi và quý vị có, nó là trong tiếng Anh và trong tiếng Hebrew và trong tiếng Hy Lạp, và họ chuyển ngữ qua, dịch qua tiếng Anh và tiếng Việt và tất cả các ngôn ngữ. But for a Muslim, the Quran is only the Quran in Arabic. Nhưng đối với người Hồi giáo thì cái quyển Kinh Thánh của họ kêu là Quran, thì là quyển đó phải là tiếng Hy Lạp chứ không được dùng ngôn ngữ nào khác hết. So they confess with their mouth, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. You don't have to repeat that. There is no God but God, and Muhammad is his prophet. Và cái điều mà họ nói ra hay là cái điều mà họ tin đó là chỉ có một Thượng Đế và Thượng Đế đó là Allah mà thôi. When a baby is born, they whisper it in the baby's ear. Và khi một cháu hay là một đứa con chào đời thì đó là cái câu đầu tiên mà cha mẹ nói trong lỗ tai của con cái của mình. When someone dies, they whisper it in their ear. Và khi một người qua đời thì đó cũng là cái câu nói cuối cùng để họ nghe. 5 times a day they pray. We're going to talk about that in a minute, but every time they pray, they say it again. Và mỗi ngày thì người Hồi giáo cầu nguyện 5 lần, và mỗi lần như vậy thì họ phải lặp lại cái câu đó. They never know which time when they say it, they will say it correctly. Họ không biết là khi nào mà họ nói á, cái lúc nào là đúng. So their whole life they keep saying it in hopes that at least once they will get it right. Và họ cứ nói như vậy với cái lòng ao ước là dù sao đi nữa, cái cách mà họ nói nhiều như vậy thì có được một lần đúng.
So mouth, and then what? Miệng rồi tới gì quý vị còn nhớ không? Knees. Là đầu gối. So the second thing that they do is they pray 5 times a day. Cái điều thứ nhì đó là ni, là đầu gối, là họ cầu nguyện 5 lần mỗi ngày. They can pray all day, through the day, about anything that's on their heart the same way that we can. Dĩ nhiên ngoài 5 lần đó họ có thể cầu nguyện bất cứ lúc nào, hoặc cầu nguyện dài như thế nào, đó là quyền của một người của họ. But 5 times a day they are supposed to gather in community and pray using their body. Nhưng mà 5 lần mỗi ngày thì họ phải quy tụ với nhau cầu nguyện. And basically, I won't go through all of the steps, but basically they have to get on their knees and bow their head to the ground, and they do some other things, but they have to show their complete submission to God by putting themselves on the ground. Và 5 lần mỗi ngày như vậy, khi họ cầu nguyện với những người xung quanh thì họ phải quỳ gối xuống và cúi đầu xuống để bày tỏ cho mọi người biết là họ vâng phục Thượng Đế Allah của họ. A lot of very faithful Muslims even have a callus here. Và nếu quý vị để ý, mấy người mà trung tín hay là mấy người đạo Hồi giáo mà họ cầu nguyện thường xuyên, đó là cái đầu họ cũng bị chai, tại họ đầu quỳ xuống nhiều lần. So with the mouth, they confess. With the knees, they pray. Với cái miệng thì họ công khai cái lời niềm tin của mình. Với đầu gối thì họ cầu nguyện 5 lần mỗi ngày. Third is the stomach. Và cái thứ ba đó là bụng, bao tử ha. That is because they have to fast. Tại vì cái điểm thứ ba là họ phải kiêng ăn hay là ăn chay. Islamic fasting is very different from Christian fasting. Và cái cách mà họ kiêng ăn thì khác với lại người Cơ đốc của chúng ta, người tin Chúa. When Christians fast, it's for a limited period of time, although Jesus fasted for 40 days. Thông thường thì người Cơ đốc kiêng ăn thì vài ngày, mà chúng ta biết Chúa Giêsu của chúng ta thì kiêng ăn tới 40 ngày. When Christians fast, we fast because we want to say, God, you are more important than food. We want to concentrate on you. Đối với cái suy nghĩ của người tin Chúa thì khi chúng ta kiêng ăn, đó là chúng ta muốn nói cho mọi người biết cái sự quan trọng, chúng ta muốn tìm cầu Chúa hơn là những cái điều trong cuộc sống mỗi ngày. For a Muslim, fasting is another way of just following the rule of trying to earn God's merit. Nhưng đối với người Hồi giáo thì họ kiêng ăn là tại vì họ muốn đi theo Thượng Đế là Allah của họ, và đây là một cách mà họ làm có điểm trong cái hồ sơ ao ước là được đẹp lòng Thượng Đế của họ. So every year they have 1 month on their calendar that is a month of fasting. Và cứ mỗi năm thì họ có một tháng dành riêng để mà cầu nguyện. Does anybody know the name of that month? Có ai biết cái tháng đó kêu bằng tháng gì không? Ramadan. Yes, Ramadan. Là Ramadan. So during that month they fast, but only in the daylight. Và lúc mà tới cái tháng đó thì họ kiêng ăn, có nghĩa là họ không ăn trong lúc trời sáng. They take a white string and a black string and they hold it out in front of them. Và họ lấy 2 sợi dây, họ giơ ra một dây trắng, một dây đen. If it's still so dark they can't tell the difference, then they can eat. Okay. Nếu mà cái sợi dây đó mà họ không có phân biệt là trắng hay đen được thì lúc đó họ có quyền ăn. But when it's light enough to tell the difference, then they have to fast. Và nếu họ giơ 2 sợi dây đó ra và họ phân biệt là dây trắng dây đen, có nghĩa là chưa tới lúc ăn. They have to fast from everything. Và khi nói kiêng ăn No eating, là không được ăn, no drinking, không được uống, no smoking. không được hút thuốc, They can't even swallow the saliva in their mouth. không được nuốt nước miếng nữa, Nothing. không có gì vào hết. So imagine living in a desert climate. Quý vị cứ tưởng tượng sống trong một cái đất mà đa số là sa mạc, Very difficult. rất là khó để mà thực thi cái điều đó. But at night, they can eat again. Nhưng mà tới tối thì là thoải mái. They actually have parties and feasting during the fasting month. Và tới tối họ cũng có những buổi tiệc cũng như là để ăn uống vui mừng trong cái tháng kiêng cữ đó. We would always tease our Muslim friends about how they would gain weight during the month of fasting. Tôi thường hay chọc khi còn sống chung với những người Hồi giáo láng giềng, tôi nói là mấy anh kiêng ăn mà vẫn lên ký hay vậy. Even in the grocery stores, they would have a special section, fasting foods. Ngay cả tới cái quý vị vào nơi chợ bán thức ăn của họ thì có một cái
khu vực họ nói là đây là những thức ăn đặc biệt cho ngày tháng kiêng cử. So, with the mouth, the confession, knees, the prayer, mouth, stomach. Và với miệng á, thì họ tuyên xưng cái niềm tin của họ, đầu gối thì họ cầu nguyện, bao tử thì họ nhấn mạnh về cái sự kiêng ăn. The hands is giving of alms. Và với bàn tay thì là nói về sự ban cho hay là giúp người nghèo. So, every Muslim every year is supposed to give 2.5% of all that they own to the poor. Cái luật của người Hồi giáo dạy đó là mỗi năm họ phải cho người nghèo hay là những cho của cải của mình 2.5% của tất cả các lợi tức mà họ thu nhập. 2.5%. At first that sounds like a good deal to us because we have to give 10%, right? Mới đầu nghe thì đối với người tín đồ thì thấy là chương trình đó bộ có lý hơn, tại vì chúng ta tới 10% lận. But we give 10% of what we receive. They give 2.5% of what they own. Cái điều mà chúng ta nhớ là họ cho 2% của tất cả tài sản, trị giá của tài sản của họ mỗi năm. Còn chúng ta là 10% của cái số lợi tức chúng ta thu vào. So it ends up actually being a whole lot more. Cho nên đối với chúng ta thì là chúng ta nhiều hơn. Là cái người Hồi giáo họ phải cho nhiều hơn, đó là mỗi năm họ phải định giá tài sản họ là bao nhiêu và họ cho 2.5%. So every year they do the annual to see how much they have to give 2.5% every year. Cho nên nếu mà người Hồi giáo thì cứ mỗi năm họ phải tính tài sản của mình rồi họ phải đóng thuế là 2.5% cho nhà thờ của họ. Gross versus net. Sorry? I said gross versus net. Yes. Yeah. Okay. So what is the fifth thing that they have to do? Cái điều thứ năm là gì? Chúng ta còn nhớ không? Their feet. Là chân phải không? They go on a pilgrimage. They call it the Hajj. Và cứ mỗi năm thì họ phải về cái nơi như là nơi nào mà nơi thủ tiền hay gì không, cái nơi chính của họ đó, dạ, để mà thủ phủ của họ đó, để mà họ thăm viếng cái đền thánh đó. So once in their lifetime, every Muslim who has the money and the health is supposed to go to Mecca in Saudi Arabia and retrace the steps of the Prophet Muhammad. Cứ đối với người Hồi giáo thì họ dạy là một lần trong cuộc đời của họ, họ phải về nước Saudi Arabia tại thành phố để mà viếng thăm cái thủ phủ là Mecca, để đi lại những cái bước mà cái người lãnh tụ của họ là ông Muhammad Allah đã đi qua. Okay. So what are the five pillars? Can someone tell me the five pillars or the five things a Muslim is supposed to do? 5 điều mà chúng ta học được người Hồi giáo tin, chúng ta có thể đứng lên nói không? Có người nào đứng lên nói được không? Okay, mời cô. Mouth and the knee and the stomach and the hand and the feet. Right. Oh, good. Can somebody else tell me what those five things mean? Có ai có thể nói được 5 điều đó có nghĩa là gì không? Do you know? Yeah. So you have to confess, pray, fast, give, and Good. Very good. What about for Christians? Do we have a confession? yes. Jesus Christ is Lord, right? Người Cơ đốc thì chúng ta cũng có cái lời tuyên xưng của chúng ta hay lời công khai của chúng ta, Chúa Giêsu Christ là Chúa. We confess with our mouths and believe in our heart that Jesus Christ is Lord. Chúng ta nói ra lời khai của mình là Chúa Giêsu Christ là Chúa, và chúng ta tin vào lòng là Chúa Giêsu Christ là chủ của đời sống của chúng ta. Do we pray? Chúng ta có cầu nguyện không? Hope so. How will quý vị cầu nguyện? On our knee too, because every mouth confess, every knee to bow. That's right. Do we fast? Quý vị có kiêng ăn không? Sometimes. Sometimes. We should. Okay. I won't ask Pastor Paul if we give. Chúng ta có dân hiến không? Yes. Okay. Do we have a pilgrimage? Chúng ta có cái tiến trình thánh không? Cái chuyến đi thánh của chúng ta không? A friend of mine who was a missionary in Africa was talking to a group of people from a Muslim background who became followers of Jesus. Tôi có một người bạn giáo sĩ làm việc ở nước Phi Châu và có ông ta
có những tín đồ họ từ tôn giáo Hồi giáo và họ chuyển qua là người tin Chúa Giêsu Christ. Người Cơ Đốc thì chúng ta không cần phải có cái chuyến đi hành hương về cái nơi mà thủ phủ của nơi niềm tin của chúng ta. And the new Christian who came from a Muslim background said, yes, we do. Nhưng mà đối với người Hồi giáo khi họ mới tin Chúa thì nói rằng có chứ. Go into all of the world and preach the gospel. Và cái đó là chúng ta đi hết cả thế gian này để giảng tin lành. Nên đó là chuyến đi thánh của chúng ta. So that's our pilgrimage, is to share the good news. But so they have these 5 things, and we also do these 5 things. Người Hồi giáo có 5 điều, chúng ta cũng có 5 điều. But there's a big difference. Cái 5 điều và có cái sự khác biệt rất là rõ ràng 5 điều đó. For the Muslim, these are 5 things that they are doing to earn God's favor. Đối với người Hồi giáo thì đây 5 điều họ phải làm, là họ phải làm để mà làm sao có điểm tốt hay là đạo đức tốt để mà được đẹp lòng đấng Allah mà họ tôn thờ. But the Bible teaches us there's nothing that we can do to earn God's favor. Nhưng đối với người Cơ Đốc thì Kinh Thánh dạy là chúng ta là được sự ban cho của Chúa, tất cả những điều gì chúng ta làm, chúng ta không thể nào đạt được cái sự trọn vẹn mà Chúa muốn. We're brought into right relationship with God only through the sacrifice of Jesus on the cross. Chúng ta được sự bình an với lại Thượng Đế đó là qua Chúa Giêsu Christ mà thôi. But because we're saved, we want to tell everyone about Him. We want to pray. We want to be in relationship with Him. Và bởi vì chúng ta được cứu cho nên chúng ta muốn nói ra những điều mà Chúa đã làm trong đời sống của chúng ta. And also, although they're supposed to do these 5 things, many Muslims will tell me that they are only one pillar Muslims. Mặc dầu đối với đạo Hồi giáo dạy như vậy, nhưng đối với một người tín đồ Hồi giáo bình thường thì họ nói rằng họ chỉ có làm được một trong năm điều mà thôi. They'll say, we can make the confession. We can say, there is no God but God. Thông thường thì họ nói rằng cái điều đầu tiên dễ làm nhất đó là qua môi miệng của họ, đó là tuyên xưng là họ chỉ có một Thượng Đế và Thượng Đế đó là Allah. But we can't stop working 5 times a day to pray. Nhưng mà cái điều thứ nhì rất là khó cho chúng tôi là tại vì chúng tôi không thể nào nghỉ 5 lần mà cầu nguyện được. And if we fast, we'll be too weak to work to earn enough to support our family. Và nếu mà chúng tôi kiêng cữ giống như lời dạy của kinh Koran thì cũng khó, là tại vì nếu chúng tôi phải kiêng ăn mỗi ngày thì đâu có đủ sức làm việc để nuôi gia đình. And we barely have enough money, so we can't give any away. Và chúng tôi cũng không có đủ tiền sống mỗi ngày thì làm sao mà là cho 2.5% của tài sản được. And we could never afford to go on pilgrimage. Và cái điều thứ 5 là chuyến đi thánh tiến trình hành thánh là chúng tôi đi không được, là tại nó xa quá và nó đòi hỏi phải có tiền mới đi được. So they say we're just one pillar Muslims. Cho nên trong 5 điều dạy thì thông thường chúng tôi chỉ làm được một điều, đó là điều đầu tiên, miệng của mình thôi. There are a lot of different kinds of Muslims in the world, just like there are a lot of different kinds of Christians. Và khi nói tới Hồi giáo thì chúng ta phải biết là có rất là nhiều cái chi nhánh Hồi giáo, giống như khi nói tới người tin Chúa thì có rất là nhiều cái giáo phái ở dưới cái vùng Tin lành. There's even an Islamic proverb that says there are 72 divisions in Islam, and only on the day of judgment will we know which one is right. Người Hồi giáo thì họ có cái câu châm ngôn, đó là có 72 cái cách để mà phân biệt người nào đúng khi tranh luận về Hồi giáo, nhưng mà ngay cả 72 người đó không người nào đồng ý cho tới khi nào mà gặp đấng Allah của họ thì mới biết người nào mới đúng. That actually reminds me of a joke about Baptists, but I won't tell it now. You can ask me later. Nó nhắc cho tôi về cái câu chuyện vui của người Baptist mà tôi không kể đây đâu. Quý vị gặp tôi, maybe at dinner or lunch. Quý vị ngồi gần tôi khi ăn trưa, ăn chiều thì tôi kể cho quý vị nghe. But if you're familiar with the broad categories of Christianity, it can help you understand the broad categories of Islam. Chúng ta nếu có hình dung được cái bức hình của người Tin lành thì nó cũng giúp cho chúng ta hiểu một phần nào về người Hồi giáo. So in Christianity, we can say that there are Catholics. Khi nói tới Tin lành thì chúng ta thấy cái bức hình đó là trong đó có người Công giáo. There are Protestants. Có người chúng ta dùng cái chữ Tin lành cho chữ Protestant, nhưng mà cái đối với người Công giáo thì họ nhìn chúng ta là đạo rối. Nhưng mà cái chữ Gospel là chung với nhau.
There are charismatics. Và có nhóm mà cũng như là về ngũ tuần ở trong đó. And there are cults. Và có những cái nhóm mà họ dùng Tin Lành nhưng mà họ sửa lại để mà thành tà giáo. So in Islam, there are also 4 categories like that that have similarities to the Christian ones. Và đối với người Hồi giáo thì họ cũng có cái bức hình giống như vậy, là có cái quá bảo thủ, rồi quá tân tiến, rồi ngũ tuần, rồi tà giáo của họ trong đó. 85% of Muslims are what we would call Sunni. Hồi giáo thì là 85% của những người tin theo đạo Hồi thì nằm trong cái nhóm gọi là Sunni. The Sunni would be like the Protestants. Sunni nó nếu mà so với người tin lành thì nó giống như là cái danh từ mà người Cơ đốc chung với nhau là 85%. What I mean by that is they take their book, the Quran, and they have a group of people who talk about it and come to an agreement about what the Quran teaches and what you're supposed to do. Và cái nhóm người Sunni này trong cái đạo Hồi thì họ ngồi lại với nhau và họ có một cái suy nghĩ với nhau, cho nên họ nắm lấy là 85% của cái dân số người Hồi giáo. So the Sunni base their following of God on their community discussing what does the word mean. Và người Sunni này thì họ dựa theo cái cuốn Koran là cuốn kinh của họ, và họ đi tới một cái quyết định là chúng tôi là người Hồi giáo, chúng tôi phải làm gì, cách sống như thế nào. 15% of Muslims would be Shia or Shiite. Và trong cái đạo Hồi giáo thì có 15% của những người hội viên hay là những người đi theo Hồi giáo thì nằm dưới cái dù Shia hay là Shiite. The Shiite are more like the Catholics. They have something like a pope who tells them what the Quran means for them or what God wants them to do. Và cái nhóm người này thì giống như người Công giáo, trong cái dù của người Cơ đốc là có một đức giáo hoàng thì họ cũng có một giáo chủ, và họ nghe cái lời dạy của cái người giáo chủ đó và họ làm theo, chứ không khác với cái nhóm này là một cái hội đoàn học cái cuốn kinh thánh của họ rồi họ áp dụng, nhưng mà dưới cái dù này thì là có một cái ông gọi là đức giáo hoàng của họ dịch và họ làm theo. If you ever hear news coming out of Iran and they talk about the Ayatollah, have you ever heard of the Ayatollah in Iran? Khi quý vị nghe tin tức, quý vị có nghe cái nhóm mà họ gọi là Ayatollah từ nước Iran không? Ayatollah is the Arabic word for the word of God. Và Ayatollah trong cái tiếng Ả Rập có nghĩa là đây là lời của Thượng Đế Allah. He is like the Pope. He tells them what to believe or what to do. Và cái niềm tin của cái nhóm người này là chỉ có một đức giáo hoàng của họ, nói gì thì họ làm theo như vậy. The Muslims of Vietnam are Sunni. Người Hồi giáo ở trong đất nước Việt Nam của mình thì ở dưới cái dù Sunni. Do you know that there are Muslims of Vietnam? Quý vị có biết là có người Hồi giáo ở trong nước của chúng ta không? There are about 60,000 Muslims in Vietnam. I'm not talking about like Arabs who moved to Vietnam, but actually Vietnamese Muslims, the Cham. Người Cham là người đi theo đạo Hồi giáo rất là nhiều, và họ có cỡ chừng 60.000 người They're from the ở dưới cái dù Hồi giáo và dưới cái dù của cái nhóm Sunni này. So 85 and 15 equals 100, and there are still 2 more groups. Quý vị thấy 85 cộng 15 là 100% rồi phải không? Nhưng mà ngoài cái 100% của đạo Hồi còn 2 nhóm đặc biệt nữa. So the third group are the Sufi, and that's about 70%. Và cái nhóm thứ ba là nhóm với lấy tên là Sufi, chiếm 70%. So they're the ones that are like the charismatics. Và cái nhóm này thì giống như là nhóm mà người Cơ đốc chúng ta gọi là ngũ tuần vậy đó, cũng như tăng tiến, giơ tay khi hát hay là nhảy khi hát thì vân vân, thì cái nhóm này là nhóm Sufi ở trong cái Hồi giáo. A Sufi can be a Sunni or a Shia. Và cái người Sufi này thì họ có thể ra từ nhóm này hoặc là ra từ nhóm này.
But a pure Sunni or a pure Shia says, these are the rules, follow the rules, do what you're told. Và cái người này thì họ làm theo cái lời dạy của hai cái nhóm này. But the Sufi are actually more interested in having a personal relationship with God. Và cái nhóm người Sufi này thì có cái điểm mạnh của họ, đó là họ muốn có cái mối liên hệ với cái đấng Allah mà họ tôn thờ. In official Islam, the whole idea of having a personal relationship with God is offensive. Trong cái kinh của người Hồi giáo là cho khi một người hay là con người mà muốn có mối liên hệ với Thượng Đế hay là đấng họ tôn thờ, là cái điều đó là điều sai trái, không được có. They say that God is very far above man, so far above us that he doesn't even care about us. Vì cái lời dạy của người Hồi giáo thì là Thượng Đế là ngoài cái cõi của cái vòng tròn của con người rồi, cho nên con người không có thể đụng tới được, cho nên có những cái suy nghĩ về Thượng Đế hay là mang Thượng Đế gần tới với mình, đó là điều sai. They say, would you ever conceive of having a relationship with an ant? Quý vị có bao giờ, và họ cho cái sự diễn dịch là như thế này, quý vị có bao giờ có thể nói chuyện với con kiến được hay không? So that's how God looks at having a relationship with you. Cho nên quý vị suy nghĩ như vậy á, thì Chúa nhìn quý vị hay là Thượng Đế của họ tôn thờ nhìn quý vị cũng vậy, là khó cho Thượng Đế có thể nói chuyện với cái con kiến là con người nhỏ mọn của chúng ta như vậy. But the Sufi actually want to have a relationship with God. Nhưng mà đối với người trong cái nhóm Sufi này thì họ nghĩ rằng họ vẫn có thể có cái sự liên hệ với cái đấng Allah được. That's just a brief introduction. Tôi chỉ giới thiệu ngắn cho quý vị biết về Hồi giáo sáng hôm nay mà thôi. If you ever want to talk more about this or how to pray for Muslims or how to share with Muslims, I'd love to. Yeah. Nếu quý vị muốn biết tìm hiểu thêm thì chúng ta có thể liên lạc được với ông, và anytime from now until we depart, right? Yeah. Từ nay từ sau giờ thờ phượng sáng hôm nay cho tới khi chúng ta chia tay sáng mai, quý vị có những câu hỏi về Hồi giáo á, quý vị có thể hỏi ông ta cách nào chia sẻ với người. And for anyone who likes to read in English, I don't think this is translated into Vietnamese, but this would be the best book to read. And I just saved you reading 100 other books. If you want to read a book in English, Seeking Allah, Finding Jesus. It would be the book to read. Đây là quyển sách, tôi không biết là dịch trong tiếng Việt chưa, nhưng mà nếu quý vị muốn tìm hiểu về cách mà chúng ta có thể liên hệ với người Hồi giáo thì quý vị đọc một quyển này bằng 100 quyển mà tôi đã đọc qua. Cho nên là cái người viết quyển sách này rất là hay, và ông ta giới thiệu cho những ai có khả năng đọc tiếng Việt, cho nên tiếng Anh. Thank you. Okay. Quý vị thấy bữa nay chúng ta update cái memory của mình về Hồi giáo, quý vị hiểu thêm một chút xíu đúng không? Chúng ta cho một tràng pháo tay kéo. All right, you are dismissed from the class now with discretion. Okay. Chúng ta đứng lên, chúng ta nghỉ giải lao ra hứng gió biển chút xíu, và chúng ta quay trở lại ha. Rồi cái chúng ta sẽ có cái phần thờ phượng ngắn, and then chúng ta có thời giờ chung vui với nhau. Cho nên chúng ta có thể xuống nhà bếp lấy nước uống, hay là xuống 11 giờ chúng ta trở lại ha. 11 giờ. 15-minute break. 15 minutes break. Thank you so much.